Quẻ tượng năm 2024 của thầy toán mệnh Hồng Kông. Đầu tháng 12, hiện tượng cực quang ở Bắc Kinh là điềm báo đại hung. Chủ đề cực quang Bắc Kinh ngay lập tức lọt vào danh sách tìm kiếm nóng trên Internet ở nước này. Gần đây, một căn bệnh viêm phổi không rõ nguồn gốc bùng phát ở Trung Quốc. Thầy toán mệnh Hồng Kông Phong Thủy Hào đã nhận lời phỏng vấn độc quyền với tờ The Epoch Times, phân tích vận mệnh tương lai từ góc nhìn của chu dịch và ngũ hành. Xin kính chào quý khán giả của kênh Duyên Vạn Cổ. Thầy toán mệnh Hồng Kông Phong Thủy Hào cho rằng năm 2024 chính là năm trừng phạt. Vậy trong video ngày hôm nay, chúng ta hãy cùng theo dõi xem chuyên gia phong thủy này sẽ chỉ ra cho chúng ta những điểm gì mới cho năm 2024 này nhé. Điềm báo đại hung. Thời gian gần đây, Trung Quốc thường xuất hiện những dị tượng. Ngày 7 tháng 5 năm 2022, sự việc bầu trời đỏ như máu ở thành phố Chu Sơn, tỉnh Chiết Giang, Trung Quốc vừa qua đi. Thì ngày 10 tháng 5, một tin tức sông Lạc Lý ở Bách Sắc, Quảng Tây chuyển thành màu đỏ như máu qua một đêm đã gây chấn động trên mạng. Một số người dân lo lắng rằng nước sông có vấn đề. Nhưng điều đáng ngạc nhiên là Cục Môi trường Sinh thái huyện Điền Lâm đã lấy mẫu tại chỗ và kết quả kiểm tra cho thấy tất cả các chỉ số đều bình thường, nhu cầu oxy hóa học, độc tính cấp tính của các sinh vật thủy sinh và kim loại nặng đều nằm trong giới hạn bình thường. Cũng có người nói, mấy hôm trước bầu trời ở Chiết Giang đỏ như máu, nay nước sông đỏ như máu. Đây là dị tượng từ trời giáng xuống, là điểm xấu, chẳng lẽ sắp có đại sự xảy ra? Dòng sông đỏ như máu hôm nay, bầu trời đỏ như máu mấy ngày trước, trên trời dị tượng. Tôi hoàn toàn không tin những cái gọi là chuyên gia kia. Hay vào tối ngày 1 tháng 12 năm 2023, cư dân mạng ở các tỉnh thành gồm Bắc Kinh, Hà Bắc, Hắc Long Giang, Tân Cương, Nội Mông đã chụp và quay được hình ảnh cực quang. Theo video, bầu trời ở quận Hoài Nhu, thành phố Bắc Kinh đột nhiên chuyển sang màu đỏ và ngày càng trở nên đỏ hơn. Không lâu sau thì biến mất. Ngay từ tháng 5 năm 2023, bầu trời đỏ máu đã xuất hiện ở một số nơi tại Trung Quốc, như thành phố Chu Sơn thuộc tỉnh Chiết Giang và thành phố Phúc Châu thuộc tỉnh Phúc Kiến. Ngoài ra còn có dòng sông máu ở thành phố Bách Sắc thuộc tỉnh Quảng Tây. Người xưa nói, quốc dân vô đạo, chính khí bất tỏ, trời có dị tượng. Trong văn hóa truyền thống Trung Hoa giảng, thiên nhân hợp nhất. Những thay đổi to lớn trong xã hội loài người tất yếu sẽ biểu hiện ra là thiên tượng biến hóa để cảnh báo con người. Những hình ảnh như bầu trời đỏ như máu và sông đỏ cũng từng xuất hiện trong lịch sử Trung Quốc. Hầu hết chúng đều xuất hiện vào cuối một triều đại, dường như cho thấy rằng những dị tượng đó tương ứng với sự sụp đổ của chế độ và số phận chẳng lành của những người đương quyền. Hôm 3 tháng 12, ông Trương Thiên Lượng, một chuyên gia về Trung Quốc và là giáo sư tại Đại học Feicheng, New York, cho biết trên chương trình của mình rằng ở Trung Quốc cổ đại, hiện tượng cực quang được gọi là xích khí. Màu của xích chính là màu đỏ. Theo tư tưởng thiên nhân hợp nhất, hiện tượng cực quang xảy ra ở một vĩ độ tầm trung và thấp như vậy, có nghĩa là ở thế gian, con người sẽ phát sinh những sự việc to lớn. Giáo sư Trương chỉ ra rằng, không chỉ xuất hiện ở Bắc Kinh, bầu trời màu đỏ còn từng được nhìn thấy ở Chiết Giang và Phúc Kiến, hai nơi gắn liền với sự nghiệp chính trị của ông Tập Cận Bình. Ngoài ra, các quan chức thân cận của ông Tập như các ông Lý Cường và Thái Kỳ cũng đều thuộc các tỉnh này. Những nơi phát tích của ông Tập Cận Bình đều xuất hiện điềm hung. Thầy phong thủy nổi tiếng nhất thời Đường Lý Thuần Phong có viết, xích khí tràn ra huyết sắc, màu máu sẽ có đổ máu. Xích khí che trời như huyết quang, ánh sáng màu máu, sẽ có đại hạn hán, nhân dân đói, đất cằn ngàn dặm. Xích khí vần vũ sẽ có nạn binh đao đổ máu. Hay nhà dịch học thời Hán tên là Kinh Phòng giải thích như sau. Nước sông màu đỏ, tức trong nhà ngục có oan khuất, oán hận. Xử tử không chính đáng, nước sông sẽ đỏ. Dòng nước tự đỏ, ánh sáng như máu, quốc gia có đổ máu. Các nhà bình luận chỉ ra rằng, dị tượng bầu trời và dòng sông màu đỏ máu ở Trung Quốc đang báo trước về chiến tranh, nạn đói, tù oan, đảo chính và thậm chí là đổ máu. Ông trời đang đưa ra cảnh báo cho người cầm quyền ở Trung Quốc. Vận thế cho năm 2024 ra sao?
Phong Thủy Hào cho biết quẻ tượng năm 2024 là phong, đại diện cho ông trời thưởng thiện phạt ác. 10 năm tới sẽ là thời kỳ ông trời sẽ quyết toán với con người và bắt con người phải trả nợ. Hiện tại, bệnh dịch đã xuất hiện trở lại ở Trung Quốc đại lục. Các cái gọi là viêm phổi do Mycoplasma, cúm, virus hợp bào và coronavirus mới đã cùng nhau bùng phát. Đặc biệt, các khoa nhi ở nhiều nơi đều chật kín, một số trẻ em xuất hiện triệu chứng phổi trắng, thậm chí tử vong. Phong Thủy Hào tin rằng dịch bệnh chưa bao giờ rời khỏi Trung Quốc, nhưng có những thăng trầm. Từ góc độ huyền học, dịch bệnh này không phải là một loại virus hay vi khuẩn đơn giản, mà là một căn bệnh nghiệp chướng hay sự trừng phạt của trời. Ông nói, bệnh nghiệp chướng là do con người cứ làm điều xấu mà phớt lờ hậu quả, đến một ngày sẽ bị trừng phạt. Đây là hình phạt của trời, chứ không phải virus thông thường. Bát vận sang cửu vận. Từ góc độ toán mệnh, tại sao dịch bệnh lại bùng phát ở Trung Quốc vào thời điểm này? Phong Thủy Hào cho rằng điều này có liên quan đến bát vận chuyển cửu vận. Căn cứ vào lý luận tam nguyên cửu vận, từ năm 2023 đến năm 2024 là thời kỳ chuyển từ bát vận sang cửu vận. Năm 2024 sẽ bước vào cửu vận, kéo dài 20 năm. Cửu vận quẻ tượng là ly, có nghĩa là lửa. 10 năm đầu, tức là từ năm 2024 đến năm 2033, gọi là bính hỏa niên. Bính hỏa là lửa mặt trời, tính chất cương mãnh. Bính hỏa niên thiêu hủy hết thảy những thứ không nên tồn tại trên thế gian. Vậy cái gì là không nên tồn tại? Chính là những thứ đại gian đại ác, những thứ không tốt. Bính hỏa nhất định sẽ thanh trừ chúng, thiêu hủy những thứ không tốt này. Bụi phóng ra chính là sát khí, sẽ khiến người ta sinh bệnh. Cho nên bệnh này nghiêm trọng như vậy không phải không có nguyên nhân. Đối với số lượng lớn trẻ em gần đây ở Trung Quốc bị nhiễm bệnh viêm phổi, Phong Thủy Hào cho rằng nó cũng liên quan đến thuyết bát quái, bát vận có quẻ tượng là cấn. Trong bát quái, cấn là thiếu nam, đại biểu cho trẻ nhỏ. Bát vận sắp qua, đại biểu cho cấn vận lui, tức vận thế của trẻ em suy yếu. Bởi vậy trong thời kỳ bát vận chuyển cửu vận, trẻ em dễ dàng sinh bệnh. Quẻ cho năm 2024 là phong, tượng trưng cho sự uy nghi và ánh sáng của thiên thượng. Về vận thế năm 2024, Phong Thủy Hào cho rằng năm 2024 là năm thưởng thiện phạt ác. Ông trời muốn con người phải trả nợ cho những việc mình đã làm. Ông giải thích, các bậc tiền hiền đem 64 quẻ tương ứng với năm. Mỗi năm có một quẻ trị niên, mà quẻ trị niên năm 2024 là phong. Phong, bề ngoài đại diện cho thành quả to lớn, được mùa, nhưng còn có ý nghĩa sâu xa. Phong có thượng quẻ là lôi, hạ quẻ là hỏa, đại biểu dẫn thiên lôi, câu địa hỏa. Phong Thủy Hòa nói, năm 2024 tôi gọi là năm có tội thì phải chịu. Ai đáng bị trừng phạt sẽ bị trừng phạt, thưởng thiện phạt ác. Nhưng bị trừng phạt chiếm đa số. Những gì bạn đã làm trước đây sẽ được tính và trả vào năm 2024 và nó sẽ tiếp tục trong 10 năm nữa. Từ năm 2024 đến năm 2033 là năm bính hỏa, cộng thêm các năm 2026 và 2027 đúng vào thời điểm xảy ra kiếp nạn Xích Mã Hồng Dương. Vì vậy, 10 năm tiếp theo là thời điểm ông trời thanh toán con người. Đại nho đời Đường Khổng Dĩnh Đạt đã giải thích trong sách Chu Dịch Chính Nghĩa, được biên soạn theo mệnh lệnh của Đường Thái Tông rằng: lôi giả thiên chi uy động, điện giả thiên chi quang diệu, lôi điện câu chí, tắc uy minh bị, túc dĩ vi phong giả. Nghĩa là sấm sét là uy lực chấn động của trời, tia chớp là ánh sáng của trời, sấm sét tia chớp đều đến thì uy phong đủ đầy, đủ để làm quẻ phong. Trong 10 năm tới có Bính Ngọ năm 2026 và Đinh Mùi năm 2027, trùng hợp với Xích Mã Hồng Dương kiếp. Theo truyền thống, rất nhiều người Á Đông tin rằng mỗi năm Xích Mã Hồng Dương sẽ có đại sự phát sinh, ví dụ như thiên tai, động loạn, hoàng đế băng hà, v.v. Lần trước nó rơi vào năm 1966-1967, chính là khởi đầu của cuộc cách mạng văn hóa phá hoại truyền thống, phá hủy văn vật đầy thảm khốc ở Trung Quốc. Vào những năm cuối triều đại nhà Thanh, lãnh tụ Tôn Trung Sơn đã làm một bài thơ nói nền chí hướng, trong đó đề cập đến Hồng Dương kiếp, tạm dịch là
Mây mù bao phủ chẳng lối ra, kiếp nạn hồng dương bóng ác tà. Đội trời đạp đất nam nhi chí, muốn nắm càn khôn xoay chuyển qua. Cách để vượt qua năm trừng phạt 2024 và kiếp nạn xích mã hồng dương tiếp theo. Phong Thủy Hào nhấn mạnh nhất định phải làm nhiều việc tốt, giảm việc xấu. Ông nói, một người tốt làm sao có thể gặp chuyện không may trong những đại tai nạn này. Còn về tình hình dịch bệnh hiện nay ở Trung Quốc có lan rộng đến Hồng Kông và các nơi trên thế giới hay không, Phong Thủy Hào cho rằng lần này trời trừng phạt mang tính thế giới, nơi nào có người xấu, nơi nào có người ác, nơi nào có người xấu ác nhiều, nơi đó sẽ bị trời trừng phạt nghiêm trọng. Trong một cuộc phỏng vấn với The Epoch Times vào ngày 24 tháng 11 năm 2023, một giáo sư học viện Đông y Canada cho biết về việc nhiều trẻ em đổ bệnh trong làn sóng dịch bệnh này. Ông nhận định rằng trẻ em ở Trung Quốc đã bị Đảng Cộng sản Trung Quốc ép buộc và nhồi nhét tư tưởng từ khi còn rất nhỏ để làm người kế thừa, nên sẽ mang lại năng lượng xấu. Y học cổ truyền Trung Quốc nói về năng lượng, những gì Đảng Cộng sản Trung Quốc nhồi nhét vào bạn, tất cả là các loại ham muốn, tranh giành danh lợi. Những thứ này sẽ mang lại rất nhiều năng lượng tiêu cực cho cơ thể. Nếu có thể vạch rõ ranh giới với Đảng Cộng sản Trung Quốc, ông trời cũng sẽ giúp bạn loại bỏ những năng lượng xấu này. Trong thời khắc của sự bùng phát dịch virus corona, dịch cúm gia cầm H5N1 và sự khủng hoảng nhân tính mang tên tình người, nhiều người trong chúng ta hoặc là nạn nhân của dịch bệnh hoặc là người chứng kiến dịch bệnh đang bắt đầu suy ngẫm lại bản thân mình và tự hỏi nhân sinh rốt cuộc là vì điều gì? Kiếp nạn có xảy đến với mình hay không? Chúng ta có thể thấy rằng khoa học hiện đại đã vô cùng phát triển, có thể đột phá đến cả bề mặt hành tinh khác, thậm chí dự báo được thời tiết và kinh tế. Tuy nhiên, đối với biến hóa của thiên tượng thì khoa học quả là bất lực. Do đó chúng ta hãy tạo ra một thế giới không có virus trong tâm hồn mỗi người. Có thể nói đơn giản, chúng ta cần hồi chuyển tâm để tìm lại những gì đã bị tổn thương, tìm lại chính khí của bản thân mình. Trung y giảng, chính khí tại nội, tà bất khả can. Có chính khí trong người thì thứ tà không làm gì được. Tuy nhiên trong đại nạn, ngoài việc khử trùng, đeo khẩu trang và tránh tiếp xúc chỗ đông người, nhiều người không hiểu nổi chính khí ấy là gì. Thật ra đó là điều hết sức tự nhiên, là bản tính chân chính của con người, là thiện niệm trong tâm chúng ta. Là khi ta chân tâm thành ý mà suy ngẫm về bản thân và mọi người, mọi việc, từ đó dần thay đổi quan niệm, trở thành người thực sự tốt, sống theo nguyên tắc chân thành, thiện lương, khoan dung, nhẫn nhịn, nhân nghĩa. Trước sự an nguy của sinh mệnh, hãy tự cứu bản thân bằng câu thần chú chữa lành, để loại bỏ những tâm thái giả dối, oán hận, thù địch, thật sự trở về với những gì thuần khiết nhất của tâm hồn, với chân tâm, thiện niệm và một tấm lòng bao dung rộng mở, với sự thành kính trước sức mạnh vô hình của tạo hóa, để đặt lại đúng vị trí của nhân loại với đức tin, tín ngưỡng vào thần Phật trong tâm chúng ta. Thế giới này chính là có những điều tuy là bạn chưa thấy, nhưng không có nghĩa là nó không tồn tại. Có đúng thì có sai, có chính thì có tà, có ma quỷ thì cũng có thần Phật. Thiện ác hữu báo chính là quy tắc tồn tại của sinh mệnh. Trong thời kỳ đặc biệt của lịch sử này, Viên Vạn Cổ luôn mong quý khán thính giả có thể ôm giữ một đức tin chân chính, một trái tim thiện lương và một tấm lòng nhẫn nại. Bởi vì cho đến cuối cùng, gìn giữ chuẩn mực đạo đức mà thần đã khai sáng mới có thể được thần bảo hộ cho sự vĩnh hằng của mỗi từng sinh mệnh chúng ta. Và trên thế giới hiện nay đã có một môn khí công tính mệnh song tu thượng thừa của Phật gia theo nguyên lý chân thiện nhẫn, giúp cho người tập luyện có thể giữ gìn chuẩn mực đạo đức và nâng cao tố chất thân thể. Môn tu luyện đầu tiên được hồng truyền vào năm 1992, qua hơn 30 năm, người truyền người, tâm truyền tâm. Pháp môn này đã truyền rộng ra hơn 100 quốc gia và vùng lãnh thổ, mang lại lợi ích cho hàng trăm triệu người. Các học viên đến từ khắp nơi, đủ mọi tầng lớp xã hội. Họ hành xử theo pháp lý, tự ước thúc bản thân theo tiêu chuẩn đạo đức cao thượng, luôn có một sức khỏe tốt, nội tâm an hòa và hoàn toàn miễn phí. Đường link hướng dẫn tập luyện chúng tôi đã chia sẻ phía trên màn hình. Nếu quý vị quan tâm, xin mời truy cập để tìm hiểu. Xin cảm ơn và hẹn gặp lại trong các video tiếp theo.